tí hả như vậy là cái này như vậy là bên nữa sao sao thử nghe nè. Sao con ngủ dậy sao nó mệt hả?
con lấy sao. Đi hả? Đi dậy là cái nào? Đi dậy là tên hả? Sao phải nghe nào? Đi phải nghe nào? Sao? Rồi, đi rồi nha. Sao con ngủ dậy sao mệt hả? Sao? Con nào? Hả? Sao nào? Sao? Ừ? Sao? Sao mà ngủ giật mình thế? Ngoan thương nhá. Anh ở đây mà đi lo cái gì? Anh ở đây mà đi lo gì? Đi nhớ mẹ hả? Ừ? Sao? Nhớ nhá. Nhé. Anh pha sữa cho đi uống nhé.
sau em tìm thêm một số bạn ở với Bi vui nhá, được không?